Chào mừng các bạn đến với lớp học của Tế Công. Giáo trình chúng ta sẽ là học về giáo trình 301 câu đàm thoại. Giáo trình ngắn Hán ngữ chúng ta có học theo bản phồn thể và giản thể. Tiếp tục song song với cả giáo trình 301 chúng ta sẽ học giáo trình Hoa ngữ. Đó, đây giáo trình Hoa ngữ. Phương pháp học của chúng ta sẽ rất đơn giản. Chúng ta sẽ có những cái việc học là ứng dụng thực tế với cả cuộc sống và trong ngôn ngữ luôn. Vì vậy là chúng tôi mở một lớp học free trên mạng à, gắn liền với cả thiên nhiên và trời đất. Mong mọi người ủng hộ kênh, subscribe cho chúng tôi. Chúng ta sẽ bắt đầu học buổi học đầu tiên rất đơn giản. Các bạn lớp học của chúng ta sẽ bắt đầu từ Hán tự. Chúng ta sẽ đi từ Hán tự. Đó, còn các bạn nếu mà muốn học Pinyin ấy thì các bạn sẽ lên trên mạng và tự học một khóa học Pinyin, tự học cách phát âm nhá. Còn trên lớp này thì mình sẽ dạy ngay trực tiếp là các bạn đi từ Hán tự, giáo trình của 301 là Hán ngữ. Tiếp theo sau đây, hôm nay chúng ta sẽ học về 3 cái mẫu câu. Mẫu câu đầu tiên là Ní hảo, dùng để chào hỏi. Ní hảo, xin chào. Đấy, nghĩa là xin chào. Thế thì Ní hảo ma, ní hảo ma chính là bạn có khỏe không? Bạn có khỏe không? Câu này là bạn có khỏe không? Đó, chữ hơi giám đốc một tí nên là các bạn cố ý theo dõi và nghe nhá, lắng nghe. Gúa dể khấn khảo. Ê, câu trả lời thường là gì? Mẫu câu hôm nay là gì? Mẫu câu thứ ba là gúa dể khấn khảo, tôi cũng rất khỏe. Tôi cũng tôi cũng rất khỏe. Hôm nay chúng ta sẽ học về 3 mẫu câu này thì từ vựng, từ mới của chúng ta sẽ có những cái gì? Từ mới là có từ nỉ, nỉ là bạn, anh, tôi, được chưa? Lý là bạn, hảo là tốt, tốt đẹp. Tiếp tục nhá, xóa đi này. Từ gì? Từ mới tiếp theo là gì? Có từ ma. Câu trợ từ ngữ khí ma này dùng để hỏi sẽ đặt ở dưới cuối câu khẳng định. Dùng để hỏi nhá. Tất cả những câu khẳng định có thêm ma thì sẽ dùng để đặt làm câu hỏi. Ví dụ, nỉ sân thì khảo ma, sức khỏe bạn có khỏe không? Còn ní khảo ma, bạn khỏe không? Trả lời, búa dể khẩn khảo, tôi rất khỏe. Ok. Các bạn có thắc mắc gì thì để dưới bình luận và mình sẽ add vào nhóm. Nếu mà ai muốn học mình sẽ add vào nhóm học online, mình sẽ dạy free hoặc là mình sẽ add các bạn vào nhóm trả bài tập và mình sẽ tất cả những bài tập các bạn gửi lên thì mình sẽ chấm bài và dạy các bạn đi theo một giáo trình. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với cả mẫu câu đàm thoại. Đấy, ví dụ như là về cuộc đối thoại giữa Mã Lị và Tào Quậy. Mã Lị là Marie và đại vệ, Tào Quậy là đại vệ. Mã Lị sẽ xin chào, "Ní hảo, Tào Quậy." "Ní hảo, Tào Quậy." Thế thì là xin chào đại vệ. Người đại vệ sẽ chào lại là gì? "Ní hảo, Mã Ly." "Ní hảo, Mã Ly." Mã Lị sẽ hỏi: "Bạn khỏe không?" "Ní hảo ma, ní hảo ma, ní hảo ma." Bạn bạn khỏe không? Tao vậy, khấn khảo, rất khỏe, khấn khảo, rất khỏe. Ní hảo ma, bạn khỏe không? Nghĩa là gì? Tôi rất khỏe, có thể trả lời là gì? "Wo ye khấn khảo" hoặc là "khấn khảo, wo ye khấn khảo", tôi rất khỏe. Ní hảo ma, bạn khỏe không? Mẫu câu, ní hảo ma, bạn khỏe không? Mã Lị, "Wo ye khấn khảo", tôi cũng rất khỏe. "Wo ye khấn khảo", tôi cũng rất khỏe. Ở đây chúng ta sẽ phát hiện thêm một cái từ mới vừa nãy chúng ta chưa học là gì? Chữ "ghẻ". Ghẻ nó là dã, dã là Hán Việt, là cũng, cũng, được chưa? Chữ hẳn, hẳn là rất. Đấy, đây chữ này nó là phó từ, nó thuộc về phó từ. À, hôm nay bài học của chúng ta sẽ kết thúc tại đây. Chúng ta sẽ sang phần Hoa ngữ. Nào, tiếp tục lớp học chúng ta. Chúng ta sẽ tiếp tục vào lớp học của chúng ta hôm nay. Là vừa nãy chúng ta học về chào hỏi, còn bây giờ là chúng ta sẽ học về số đếm.
số đếm của giáo trình, đây là chính là giáo trình Hán ngữ các bạn nhé. Chúng ta sẽ học song song hai giáo trình, một giáo trình Hán ngữ và giáo trình 3.1. Thì các bạn có thể lên trên mạng Shopee đặt xuống cái phần mua sách, các bạn tự mua nhé. Đây mình chỉ dạy miễn phí trên mạng thôi, các bạn mua sách về cuốn giáo trình 3.1 thì chắc nó rơi vào mấy chục nghìn đến gần trăm đấy. Ok. Hôm nay chúng sẽ học số đếm từ 1 đến 10. Các bạn nhìn đây trên khung hình đây mình vẽ thêm các quả táo đây này. Đây là những cái quả táo to và nhỏ, những quả táo này. Để mình hình ảnh để cho vào não thì mình sẽ học nó dễ nhớ thôi. Hôm nay chúng ta sẽ học về đầu tiên chữ Y là số đếm. Y, quả táo đầu tiên là số 1. Y. Quả táo thứ hai là gì? 2, đọc nào? O. O. Cái này là âm cuống lưỡi. Âm cuống lưỡi chúng ta sẽ cong cái lưỡi lên nhé. Mọi người nếu mà không hiểu về biên gin thì mình sẽ mở lại một khóa biên gin sau. Mọi người sẽ tự học về biên gin nhé. O là 2. San. San là 3. Sư. Sư 4. 4 quả táo. Sư. Ủ. Ủ là 5. Ủ nhá. Liệu. Liệu. Liệu là 6. Mọi người nhìn đây. Đây chính là Hán tự. Ở góc bên trái này nó sẽ Hán tự. Còn đây là hình ảnh. Ở đây biên gin. Góc bên này là góc biên gin. Thì mình sẽ đây là số 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mọi người đọc lại nhá. Y 1, O 2, San 3, Sư 4, Ủ 5, Liệu 6. Chi, âm này âm bật hơi. Chi. Chi 7. Chi là 7. 3 là 8. Chảo là 9. Sứ là 10. Được chưa? Mọi người học số đếm từ 1 đến 10 hôm nay. Từ 1 đến 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rồi tiếp tục trên hình cuốn Hoa ngữ chúng ta sẽ nhìn thấy các hình ảnh như là hình người này, cái tai này, cái đầu này và chiếc đôi mắt này, đúng không? Thì hình người chúng ta sẽ đọc là gì? Rấn. Mọi người nhìn này. Kết cấu Hán tự của nó sẽ là 2 nét, 1 nét phẩy và 1 nét mác. Đây, kết cấu Hán tự nó sẽ là 1 nét phẩy và 1 nét mác. Đó. Thì đây chính là chữ Rấn. Người. Rồi chữ Thấu. Thấu này là đầu. Thấu là đầu. Được chưa? Ở này là tai. Mọi người nhìn này, kết cấu của cái này nó giống y xì cái tai đúng không ạ? Đó. Nó rất là giống cái tai. Rất là giống cái tai. Còn đây là cái thấu thì hai cái nét chấm này nó tượng trưng như là cái tóc của đầu người. Đó. Còn Rấn này, hình ảnh người đang đi. Mụ. Đó, chữ mụ này chính là mục. Mục là đôi mắt. Mục là đôi mắt. Đó. Tiếp tục là chữ khẩu. Kết cấu chữ khẩu. Miệng. Nó giống đôi miệng đó. Giống cái miệng đó. Mọi người nhìn nó giống cái miệng đó. Đó. Giá. Răng. Răng miệng thì đi với nhau đúng không ạ? Răng. Đó. Kết cấu của chữ bàn tay là chữ sọc.
Sẩu là cánh tay. Mọi người nhìn, chữ tiểu truyện và đại truyện ngày xưa nó hình ảnh nó như cái này. Đó, kết cấu của nó ngày xưa nó giống như là 5 ngón tay ấy, mọi người nhìn này. Đây là cuống tay, đây là các ngón. Đấy, đây là các ngón. Cái ngón đầu này sẽ là giống ngón cái. Đấy, mọi người nhìn bàn tay này, ngày xưa là nó tẽ ra như thế này, nó kiểu tẽ ra như thế này. Đấy, thì đây chữ sẩu là bàn tay, là ngón tay. Đấy, còn thực ra tay người nó không như thế, đúng không? Tay người nó phải 5 ngón như này, đúng không? Viết nó không được đẹp lắm. Tiếp tục này, bàn chân. Từ vựng thì mọi người sẽ ở lớp mình sẽ bồi dưỡng từ vựng dần chứ không phải một phát là thuộc được hết ngay đâu. Mọi người xem đi xem lại mọi người sẽ nhớ dần từ vựng. Chú, chú là hình ảnh bàn chân. Hình ảnh bàn chân. Được chưa? Chữ chú. Chân nó thuộc về bàn chân. Đó. Rồi, hôm nay học đến đây đi. Nếu các bạn thấy lớp học Tế Công của chúng tôi hữu ích thì hãy subscribe, ủng hộ kênh, đăng ký. Chúng tôi sẽ ra thêm nhiều video mới để dạy free cho các bạn. Cảm ơn. Ta chia, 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 ta chia, chai chia.